Xin chào các bạn, mình sẽ quay lại với The Wolf. Cuộc sống của sói. Vô làm quá. Ok. Hai cậu sống bay vào nhau, không biết ai thắng ai thua. Hai giờ chơi. Level 5 Greenham Hill. Rồi. Vô. Một con lợn lầy và 3 con sói. Sói đi giết lợn lầy và giết gấu. Là một con sói hư cấu. Ok, có nhiệm vụ mới rồi. 5.000 stone là sao? Kêu 14 con cáo. Ủa, con Kogger hình như con báo đúng không ta? Chắc vậy. Coi thử skill mới là gì. Level 15, level 9, level 11 basic, level 7. Oh yeah. Lên. Để coi con gì với con đó. Ê, với con chuột. Chà. Bùm. Cái chuột. Mà con chém. Chạy đi đâu nó cáo? Nghĩ chạy đi đâu? Chạy đi đâu nè? Láo cả. Bị phát ra luôn.
đang bị bả ra giờ mới chơi do lại. Một con sói đựng một con chuột và một con chuồn. Ở đây cái hầm á. Orochina đây lần chết. Tem nó hú hoài luôn. Ra rai con. Đó, ăn được một con cáo nữa. Con còn ship nữa con. Ship. Chết nè. Con đó phải con rai nè. Hình như có ox. Bull. Con tờ dài. Mèo rần nữa chứ. Bị dơi cắn nè. Hú lên. Nó đánh mình mà không đi luôn. Chạy đi đâu có ship. Đó, đó, đó. Giết nè, giết nè, giết, giết, giết. Nữa giờ tới nhà là ôm máy liền là sao? Ra nhà này. Bố tôi chọc. Không biết chọc là cái gì luôn. Thôi cho tép. Không cho hú rồi. Gặp lại những người bạn. Mình đã mất. Con hốt. Ai rồi. Bên này nè. Đánh ra.
gần chết luôn. Cay. Thằng hát cho tôi. Ok. Thôi phim tạm dừng tại đây nha. Bye bye.